Đại chúng thân mến, có bao giờ quý vị tự hỏi rằng khi người thân ra đi, họ thật sự đi đâu? Họ có cô đơn trong bóng tối hay đang lạc lõng giữa dòng nghiệp chưa định? Trong kinh Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy rằng từng lời kinh, từng niệm từ bi của người sống đều có sức dẫn đường kỳ diệu cho thần thức của người mất. Ngay bây giờ, nếu quý vị muốn học cách gieo ánh sáng, giúp người thân siêu thoát, đồng thời nuôi dưỡng tâm mình, xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để bước vào hành trình kỳ diệu, nơi mỗi niệm lành đều thắp sáng con đường cho người mất và cho chính chúng ta. Phần 1 tụng kinh giúp người mất chuyển nghiệp nhưng không thay thế được nghiệp lực của họ. Đại chúng thân mến, hôm nay tôi xin được cùng đại chúng mở một cánh cửa quan trọng trong đời người, một cánh cửa mà ai trong chúng ta cũng sẽ bước qua, nhưng lại ít ai chuẩn bị, đó là cánh cửa của sự chia ly. Khi người thân của chúng ta rời bỏ kiếp sống này, không phải là họ biến mất, mà họ bước vào một hành trình mới, một cảnh giới mới, một đời sống mới mà mắt phàm của chúng ta không nhìn thấy được. Và chính trong khoảnh khắc người thân rời xa ấy, đại chúng thường tự hỏi, tôi có thể làm gì cho họ? Tôi có thể giúp gì cho họ? Tôi có thể đưa họ đi về cảnh giới an lành hay không? Và đó cũng chính là lý do vì sao trong hàng ngàn năm, Kinh Địa Tạng vẫn là ngọn đèn soi sáng cho người sống và là phao từ bi cho người mất. Đại chúng, ngay từ đầu tôi muốn nói điều quan trọng này, tụng Kinh Địa Tạng cho người thân mất là một công đức lớn, nhưng nó không thay thế được nghiệp lực của người mất. Điều này nghe qua có vẻ nghiêm khắc, nhưng lại chính là nền tảng của trí tuệ. Bởi vì nhân quả không thiên vị, không vì ai thương ai mà thay đổi, không vì ai đau đớn mà bỏ qua, không vì ai cầu xin mà dịch chuyển. Nghiệp lực là hành trang mỗi người mang theo trong vô lượng kiếp, chính họ là người tạo, chính họ là người mang, chính họ là người sẽ gặt lấy. Nhưng công đức mà người còn sống tạo ra, đặc biệt là thông qua tụng Kinh Địa Tạng, lại có khả năng như gió xuân, có thể làm tan băng, có thể mở đường, có thể soi sáng bóng tối đang vây quanh người thân quá cố. Tôi muốn đại chúng hiểu điều này thật sâu, tụng kinh không phải là thay họ trả nghiệp, cũng không phải là ép nghiệp tiêu tan, mà là đưa ánh sáng vào con đường mà họ đang đi. Nếu người thân của ta đã từng gieo thiện căn, thì kinh lực giúp nở hoa nhanh hơn. Nếu họ từng phạm lỗi lầm, thì kinh lực giúp họ bớt sợ hãi, bớt đi lạc, bớt bị trói buộc. Cũng như người đi trong đêm tối cầm theo một bó đuốc, ánh sáng không thay họ bước đi, nhưng giúp họ tránh khỏi hố sâu, thú dữ, gai nhọn. Kinh Địa Tạng là ngọn lửa như vậy, sáng mà không thiêu đốt, soi mà không ràng buộc, dẫn đường mà không thay thế hành trình của người đi. Đại chúng nghĩ xem, khi một người lìa đời, điều họ mang theo không phải là tài sản, không phải ngôi nhà, không phải danh lợi, mà chính là những nghiệp nhân họ đã tạo. Và nghiệp ấy có thể là ánh sáng dẫn họ đi về cõi lành, cũng có thể là bóng tối đẩy họ vào cõi dữ. Trong thời khắc ấy, người còn sống tụng Kinh Địa Tạng, hồi hướng công đức, chẳng khác nào đứng ở bờ bên này mà gửi một ngọn đèn sang bờ bên kia. Người thân có đón nhận hay không tùy vào duyên của họ, nhưng ta đã thắp lên ngọn đèn ấy bằng tất cả tấm lòng. Có những gia đình khóc than, vật vã đốt vàng mã, cúng mâm cao cổ đầy, mong cho người thân được siêu thoát. Nhưng họ không biết rằng người mất không cần vàng mã, không cần nhà cửa đốt lên, không cần xe cộ bằng giấy. Tất cả những thứ ấy chỉ là biểu tượng của sự lưu luyến trần gian, càng nhiều thì người mất càng nặng lòng. Điều duy nhất người mất có thể mang theo chính là phước đức. Và điều duy nhất phước đức có thể đến với họ trong lúc này chính là công đức tụng kinh chân thành của người còn sống. Một thời kinh, dù chỉ một phẩm, nhưng được tụng với tâm trí thành, còn mạnh hơn cả ngàn mâm cúng xa hoa. Vì kinh lực không phải từ âm thanh, mà từ tâm lực, không phải từ lời đọc, mà từ sự cung kính. Khi ta tụng từng chữ, từng câu, từng lời, chính tâm ta mở ra cánh cửa thiện lành để công đức ấy có thể đến với người mất như dòng nước mát giữa sa mạc khô cháy. Tôi đã từng gặp nhiều gia đình hỏi tôi rằng, thầy ơi, thầy tụng cho cha mẹ con, liệu có chắc họ được đi về cảnh lành không? Tôi liền đáp, không ai có thể thay đổi nghiệp của họ, nhưng nếu ông bà đã từng gieo nhân lành, thì công đức tụng kinh của đại chúng sẽ là gió lành giúp họ bay lên. Nếu nghiệp của họ còn nặng, thì công đức ấy sẽ là chỗ dựa để họ không chìm sâu hơn. Hiểu được như vậy, ta mới thấy tụng Kinh Địa Tạng không phải là phép màu, cũng không phải là nghi lễ cứu rỗi, mà là hành động hiếu hạnh, từ bi, khơi sáng con đường mà người thân đang đi qua bóng tối của vô minh. Và kỳ diệu thay, trong khoảnh khắc ta tụng cho người thân, chính ta cũng đang giải nghiệp cho chính mình. Bởi vì khi tâm ta hướng về từ bi, kính Phật,
trọng pháp, nhớ nghĩ đến người thân, thì từ trường thiện lành ấy bao bọc cả người sống lẫn người chết. Địa Tạng Bồ Tát từng dạy rằng, một niệm thiện của người còn sống có thể nâng người mất qua 8 nạn. Nghĩa là công đức của ta không chỉ dừng lại ở một nơi, mà lan tỏa vào cảnh giới vô hình, nơi ta không thấy được nhưng có thật, rất thật. Vì vậy, đại chúng đừng bao giờ nghĩ rằng tôi tụng kinh mà người mất có nhận được hay không. Hãy cứ tụng, hãy cứ hồi hướng, hãy cứ mở lòng, vì chính lúc đó, năng lượng thiện lành được tạo ra và nó sẽ tìm đến người thân theo đúng nhân duyên của họ. Không công đức nào mất đi, không lời kinh nào vô nghĩa, không giọt lệ hiếu nào bị bỏ rơi trong pháp giới này. Và ngay giây phút này, nếu đại chúng đang tụng kinh Địa Tạng để cầu cho cha mẹ, ông bà, người thân, người thương, thì tôi xin nói rằng đại chúng đang thực hành một trong những hạnh nguyện cao đẹp nhất của đời người, đó là báo hiếu. Không có món quà nào dâng lên cha mẹ quý bằng một thời kinh, không có điều gì làm ấm lòng người đã khuất bằng một niệm chân thành. Không có sự kết nối nào bền bỉ như sự kết nối bằng tâm linh, bằng tình thương, bằng lòng biết ơn qua từng chữ kinh Địa Tạng. Nếu đại chúng thấy lời pháp này chạm đến trái tim mình, nếu đại chúng mong cho người thân đã mất được an lành, siêu sinh, được ánh sáng soi rọi trên hành trình mới, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nơi tôi sẽ tiếp tục chia sẻ những bài pháp giúp đại chúng hiểu sâu hơn về nghiệp lực, nhân quả, siêu độ và con đường tu tập trong cuộc sống hiện tại. Sự đăng ký của đại chúng không chỉ là ủng hộ cho tôi, mà còn là gieo thêm một hạt giống thiện lành trên chính hành trình tâm linh của mình. Phần 2. Tâm của người sống ảnh hưởng rất mạnh tới cảnh giới của người mất. Đại chúng thân mến, khi chúng ta nói đến người thân đã qua đời, phần lớn mọi người chỉ nghĩ họ đã rời khỏi thế gian này, xa biệt chúng ta, bước vào cõi vô hình mà chúng ta không thể can thiệp. Nhưng sự thật mà Kinh Địa Tạng dạy vô cùng rõ ràng, tâm của người sống vẫn còn kết nối sâu xa với người đã khuất. Như hai ngọn đèn đặt cạnh nhau, ánh sáng của một ngọn có thể chiếu soi và ảnh hưởng đến ngọn kia. Dù đường đời của mỗi bên đã bước sang hai cảnh giới khác nhau, đại chúng nghe cho kỹ, tâm của người sống tâm buông xả hay luyến ái, tâm bình an hay rối loạn, tâm tỉnh thức hay mê mờ đều tạo thành một trường lực lan tỏa đến thần thức người thân đã mất. Và sự ảnh hưởng ấy không phải mơ hồ mà là thật, rất thật, còn mạnh mẽ hơn những gì chúng ta tưởng. Một số người, trong lúc tiễn đưa người thân, khóc than thảm thiết, đập đầu vào tường, gào gọi tên người đã khuất, mong kéo họ lại, mong giữ họ ở lại. Nhưng chính trong sự đau đớn ấy, họ đã vô tình níu kéo thần thức người mất, khiến họ bám chặt vào cõi trần, không buông được, không bước sang cảnh giới mới, cứ quay quẩn trong sự luyến ái và buồn khổ của người sống. Đại chúng phải nhớ, người vừa mất, tâm thức rất yếu, vô cùng nhạy cảm. Họ như một người vừa tỉnh khỏi giấc mơ dài, đứng giữa ngã ba đường mà không biết nên đi về đâu. Trong giây phút ấy, tiếng khóc của người sống, sự đau thương của người sống, nỗi bám víu của người sống, tất cả đều kéo họ nhìn về phía sau, khiến họ không dám bước đi, không dám tiến về ánh sáng, không dám rời cõi đời mà họ đã quen thuộc. Đó là lý do vì sao, trong nhiều trường hợp, người mất ở lại rất gần nhà, không đi xa được, dù không còn thân xác. Họ ở đó không phải vì họ muốn, mà vì tâm của người sống níu giữ họ. Tôi đã gặp nhiều gia đình kể rằng, sau khi có người thân mất, họ thường nghe tiếng động lạ, cảm giác có người đứng sau lưng, hay thấy bóng người trong nhà. Đại chúng đừng vội sợ, đa phần không phải là ma quỷ hại người, mà chính là thần thức của người thân, do bị níu kéo bởi cảm xúc của người sống mà chưa thể rời đi. Cho nên, khi đại chúng khóc trong đám tang, điều quan trọng không phải là cấm khóc, khóc là bình thường, là tình cảm bắt trong sự khóc ấy phải giữ được cái tâm bình an, không hoảng loạn, không níu kéo, không gọi họ trở về. Phải hiểu rằng nước mắt tiễn đưa là để nhẹ lòng, chứ không phải để trói buộc. Ngược lại, khi người sống giữ tâm an tịnh, biết tụng kinh, biết niệm Phật, biết gửi năng lượng thiện lành đến người mất, thì thần thức của họ sẽ được nâng đỡ một cách mạnh mẽ. Tâm an của người sống chính là thuyền lớn đưa thần thức người mất vượt qua biển nghiệp. Sự thanh tịnh của người sống chính là ngọn đèn sáng soi đường cho họ đi. Lời kinh của người sống chính là âm thanh từ bi dẫn lối. Đại chúng hãy hình dung, khi ta tụng kinh Địa Tạng, tâm ta hướng thiện, miệng ta niệm lời Phật, ý ta nhớ nghĩ đến công đức thanh tịnh, lúc ấy một trường lực thiện lành tỏa ra. Người thân dù đang ở cảnh giới nào chung ấm thân, ngạ quỷ, lạc lối, hoặc đang chờ tái sinh, họ đều cảm được dòng năng lượng này như làn gió mát làm dịu đi sợ hãi, như tiếng gọi dẫn họ đi đúng hướng,
như ánh sáng từ xa soi vào nơi tối tăm họ đang đứng. Trong những giây phút ấy, họ được an, được nhẹ, được bình tĩnh để chọn con đường đúng. Đại chúng thử nghĩ xem, nếu một người đang hoảng loạn giữa đêm tối mà từ xa họ nhìn thấy ánh đèn nhà mình, họ có yên lòng không? Có, tụng kinh chính là ánh đèn như thế. Người sống không thấy được, nhưng người chết thấy. Người sống không cảm được, nhưng người chết cảm. Nên mới nói, tâm người sống ảnh hưởng đến cảnh giới người mất mạnh hơn ta tưởng. Tôi đã từng chứng kiến một câu chuyện. Một bà cụ mất trong sự thương tiếc của con cháu. Suốt 3 ngày, người con gái khóc vật vã bên quan tài, vừa khóc vừa gọi mẹ ơi, đừng bỏ con. Đêm ấy, người con mơ thấy mẹ đứng bên cửa, khuôn mặt buồn lắm, nói con đừng níu mẹ nữa, mẹ đi không được. Hôm sau, người con bình tĩnh lại tụng kinh Địa Tạng cho mẹ. Đêm thứ hai, bà cụ lại hiện về trong mơ, nhưng lần này khuôn mặt sáng hơn nói mẹ đi được rồi. Sau đó, nhà ấy không còn những dấu hiệu bất an nữa. Đó không phải mê tín, đó là nhân quả, là năng lượng, là sự kết nối giữa hai thế giới. Cho nên khi đại chúng tụng kinh Địa Tạng cho người thân, điều quan trọng nhất là tâm. Không cần tụng hay, không cần thuộc, không cần phát âm đúng hoàn toàn, chỉ cần tâm an, tâm thiện, tâm thương yêu chân thật thì trường lực từ tâm ấy mạnh hơn bất kỳ nghi thức nào. Người mất không nghe bằng tai như người sống, mà họ nghe bằng tâm thức. Họ cảm được sự chân thành, cảm được sự thương yêu, cảm được sự buông xả, cảm được sự dẫn dắt mà ta đang gửi đến họ. Chính vì vậy, người sống càng giữ tâm tỉnh thức, người mất càng được nhẹ nghiệp. Người sống càng bình an, người mất càng dễ siêu thoát. Người sống càng ít luyến ái, người mất càng sớm rời đi đúng đường. Tâm ta là cửa ngõ đưa họ đến nơi cần đến. Tâm ta là sự nâng đỡ vô hình mà họ đang rất cần. Tâm ta chính là nơi nương tựa cuối cùng mà người mất còn cảm được trước khi họ đi vào một đời sống mới. Đại chúng thân mến, nếu đoạn pháp này chạm đến trái tim của đại chúng, nếu đại chúng thấy sự chuyển đổi tâm thức quan trọng đến mức nào đối với người thân đã khuất, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục cùng tôi mở ra những cánh cửa mới của nghiệp lực, nhân quả, siêu độ và sự tỉnh thức. Mỗi lượt đăng ký của đại chúng không chỉ là sự ủng hộ mà còn là một hạt giống lành gieo xuống trên con đường tâm linh của chính mình. Phần 3. 7 ngày đầu vô cùng quan trọng, thần thức chưa định. Đại chúng thân mến, khi một người vừa rời khỏi thân xác này, điều đầu tiên chúng ta phải hiểu là thần thức của họ chưa ổn định, chưa biết mình đang ở đâu, chưa nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Thân xác nằm đó, nhưng tâm thức thì như một người vừa tỉnh khỏi giấc mộng dài, đứng giữa khoảng không vô định, chưa biết phải tiến về đâu, chưa biết đường nào sáng đường nào tối. Trong kinh Địa Tạng, chư Phật dạy rằng 7 ngày đầu tiên sau khi một người mất là giai đoạn quyết định cho sự chuyển hướng của thần thức. Bởi vì trong thời gian ấy, họ chịu ảnh hưởng rất mạnh từ tâm trạng của chính họ, từ nghiệp lực nhiều đời, từ cảnh giới chung quanh và đặc biệt từ tâm của người thân còn sống. Chúng ta không nhìn thấy họ, nhưng họ nhìn thấy chúng ta. Chúng ta không nghe được họ, nhưng họ nghe được lời tụng của chúng ta. Chúng ta không biết họ đang sợ hay đang hoang mang, nhưng những gì chúng ta làm trong 7 ngày ấy có thể nâng đỡ họ hoặc làm họ rối bời thêm. 7 ngày đầu giống như lúc một đứa trẻ mới sinh ra, nhưng chưa kịp mở mắt nhìn đời, hoặc như người vừa trải qua tai nạn, còn đang mơ mơ hồ hồ chưa nhận thức được. Họ đang ở trong trạng thái mà kinh gọi là thần thức dao động, nghĩa là tâm không yên, không định, không rõ, không nhớ được những gì quan trọng, không biết nên đi về đâu. Khi thần thức chưa định, họ rất dễ bị dẫn bởi những năng lượng xung quanh, năng lượng của nghiệp cũ, năng lượng của chúng sinh cõi khác, năng lượng của những cảnh giới họ sắp bước đến và đặc biệt, năng lượng mạnh mẽ nhất là từ người thân, những người họ từng thương yêu, từng gắn bó, từng lưu luyến. Vì vậy, đại chúng phải hiểu rằng trong 7 ngày đầu, mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi niệm khởi của người sống đều tác động đến người mất như tiếng vang lớn rơi vào mặt hồ đang rất mỏng manh. Nhiều người nghĩ rằng người chết rồi thì không còn biết gì nữa, nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Thần thức của họ lúc này nhạy cảm hơn bất cứ lúc nào khi còn sống. Ngay cả một tiếng thở dài của người thân cũng có thể gây rung động. Một tiếng khóc ai oán cũng đủ khiến họ quay lại nhìn, không muốn rời đi. Một niệm buồn thương quá mức cũng tạo nên sợi dây vô hình níu chân họ. Tôi đã chứng kiến nhiều gia đình vì thương quá mà khóc suốt bên cạnh thi thể. Tiếng khóc ấy khiến thần thức người mất không thể rời khỏi căn nhà. Cứ quanh quẩn trong trạng thái mơ hồ, không biết nên bước sang cảnh giới mới hay chờ đợi người thân bình tĩnh.
cái thương của người sống đôi khi lại trở thành gánh nặng của người đã khuất. Nhưng đại chúng cũng phải biết điều ngược lại, nếu trong 7 ngày ấy, gia đình biết tụng kinh Địa Tạng, biết niệm Phật, biết giữ tâm an, biết khuyên người mất bằng lời từ ái, biết tạo phước và hồi hướng, thì năng lượng ấy sẽ tạo thành chiếc cầu sáng giúp thần thức họ đi đúng đường. Người mất trong 7 ngày đầu giống như người đang ở giữa ngã ba mà các hướng đều mờ sương. Họ sẽ đi về nơi họ hướng tâm, và tâm của người thân sẽ là một trong những hướng đó. Nếu ta hướng tâm vào ánh sáng, người mất sẽ thấy ánh sáng. Nếu ta hướng tâm vào bình an, họ sẽ cảm thấy bình an. Nếu ta hướng tâm cầu nguyện, họ sẽ nhận được sự dẫn dắt. 7 ngày đầu chính là thời điểm ta có thể giúp họ nhiều nhất. Tôi nói đại chúng nghe, không phải cứ chờ đến 49 ngày mới tụng kinh, mà chính 7 ngày đầu này mới là thời điểm vàng. Một thời kinh lúc này mạnh hơn 10 thời kinh ở giai đoạn sau. Một niệm thiện lúc này thắp sáng con đường mà người mất đang hoang mang. Một sự bình tĩnh của người sống trở thành chỗ dựa tinh thần vô hình mà người mất cần nhất. Họ không còn thân xác, không còn tiếng nói, không còn cách nào để yêu cầu chúng ta giúp đỡ. Nhưng họ chờ ta, chờ sự sáng suốt của ta, chờ lời kinh của ta, chờ sự thanh tịnh của ta. Chỉ cần một cây nhang, một lạy Phật, một phẩm kinh Địa Tạng cũng tạo thành sợi dây ánh sáng rất mạnh, giúp họ biết rằng có con đường tốt đang mở ra. Trong 7 ngày đầu, thần thức rất dễ bị lôi kéo về nơi tối nếu tâm họ loạn hoặc nghiệp nặng. Nhưng chỉ cần ta tụng kinh, ánh sáng của kinh sẽ làm cho những bóng tối ấy không dám đến gần. Cũng như một căn phòng đang tối, chỉ cần thắp một cây nến lên là bóng tối phải rút lui. Năng lượng kinh Địa Tạng không chỉ soi đường mà còn bảo vệ thần thức khỏi những ảnh hưởng xấu, tránh cho họ đi lạc hoặc bị dẫn dụ vào cảnh giới không lành. Nhiều người thắc mắc, nếu tụng kinh nhiều ngày sau đó thì có còn tác dụng không? Tất nhiên là còn. Nhưng sức mạnh của giai đoạn đầu luôn lớn nhất, vì lúc đó họ chưa định tâm, chưa rời khỏi trần gian, còn cảm được gia đình rõ ràng. Về sau, khi họ đã tái sinh hoặc đã vào một cảnh giới nào đó, sự ảnh hưởng sẽ tùy duyên mà giảm dần. Cho nên người hiểu Phật Pháp, người có trí tuệ, người biết đạo, khi trong nhà có người mất, lập tức khởi lên tâm từ. Giữ sự thanh tịnh, tụng kinh Địa Tạng không gián đoạn trong 7 ngày đầu, như trao cho người thân một tấm bản đồ sáng. Một ngọn đuốc soi lối, một sợi dây dẫn đường để họ đi qua đoạn đường quan trọng nhất của hành trình sau khi lìa đời. Nếu đại chúng cảm thấy những lời này có giá trị, nếu đại chúng muốn mở ra trí tuệ để hiểu sâu hơn về hành trình của người mất và nghiệp lực trong 7 ngày đầu, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ những bài pháp tiếp theo, nơi tôi sẽ tiếp tục dẫn đại chúng đi sâu vào từng giai đoạn siêu độ trong kinh Địa Tạng với sự rõ ràng và chân thành nhất. Phần 4. Nghiệp duyên của người mất vẫn còn chuyển biến theo từng niệm lành của thân nhân. Đại chúng thân mến, khi chúng ta bước sang điều thứ 4, tôi muốn cùng đại chúng nhìn sâu vào một chân lý mà Đức Địa Tạng Vương đã nhiều lần nhắc trong kinh. Nghiệp của người mất không phải là một khối đá cố định, không thể lay chuyển, mà giống như đất mềm, tùy bàn tay mà thay đổi. Nghiệp báo của người quá vãng vẫn còn đang chuyển biến từng ngày, từng sát na, và chính mỗi niệm lành, mỗi câu kinh, mỗi lời nguyện của người còn sống đều có thể tác động đến tiến trình ấy. Chúng ta hay nghĩ rằng khi một người rời khỏi cõi đời, mọi thứ chấm dứt, không còn gì để làm. Nhưng Địa Tạng Vương dạy rằng cái chết chỉ là sự đổi thân, nghiệp vẫn là dòng chảy tiếp tục vận hành. Và sự kết nối giữa người sống và người mất không hề bị cắt đứt như chúng ta lầm tưởng. Tôi thường nói với đại chúng rằng nếu một người trong gia đình lỡ tạo nghiệp nặng khi còn sống, thì cái chết chỉ làm cho nghiệp ấy chuyển sang giai đoạn thọ nhận. Nhưng nếu những người thân khởi tâm lành, tạo công đức, hồi hướng với tâm trí thành, thì dòng nghiệp ấy có thể được chuyển hóa. Giống như giọt nước dơ được hòa vào dòng suối trong mà trở nên nhẹ, thanh và sạch. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng chỉ cần thân nhân vì người mất mà khởi một niệm thiện, niệm ấy không mất đi, nó lập tức trở thành lực sáng, thêm năng lượng cho thần thức của người ấy trong cảnh giới đang chịu. Ngược lại, nếu thân nhân vì sầu não, giận hờn, buông lung, tạo thêm khẩu nghiệp, sát nghiệp, rượu chè, tranh chấp tài sản, thì những niệm bất thiện ấy lại vô tình làm người mất thêm nặng nề, như một kẻ đang chìm lại bị níu xuống. Vậy nên tụng kinh Địa Tạng không chỉ là nghi lễ cầu siêu, mà còn là hành động hỗ trợ thật sự, chuyển hóa thật sự, phù trợ thật sự, làm cho nghiệp duyên người quá vãng nhẹ dần, thông dần và sáng dần.
Tôi đã gặp nhiều gia đình đau khổ tột cùng khi một người thân ra đi trong bất ngờ. Họ nói với tôi rằng thầy ơi, giờ con biết làm gì đây? Và tôi chỉ nói với họ một câu, hãy tụng một biến địa tạng thôi, bạn sẽ thấy con đường cho người ấy mở ra. Vì sao? Vì tâm niệm lành của người sống giống như cây đèn đặt vào bóng tối, không cần lớn lắm, chỉ cần thật, cần đúng lúc là bóng tối sẽ lùi. Khi thân nhân thương, người mất bằng sự tỉnh thức, bằng công đức, không phải bằng đau buồn, họ đang giúp cho thần thức người quá vãng nhẹ hơn. Không bị kéo bởi sự luyến ái trần gian, không bị khóa lại bởi tiếng khóc của người ở lại. Địa Tạng Bồ Tát đã phát nguyện rộng lớn, chỉ cần ai khởi tâm lành vì cha mẹ, người thân trong những ngày đầu sau khi mất, Bồ Tát sẽ thay họ gia hộ, tiếp dẫn dìu dắt. Nhưng muốn Bồ Tát gia hộ thì trước hết chúng ta phải mở một cánh cửa, và cánh cửa ấy chính là tụng kinh bằng tâm thanh tịnh. Mỗi lời kinh giống như sợi dây nâng đỡ người mất, càng tụng chí thành, dây càng chắc và thần thức họ càng dễ nương theo để vượt qua cảnh giới nghiệp báo. Nghiệp có thể chuyển, tâm có thể đổi, đường tái sinh có thể sáng, nhưng tất cả phụ thuộc vào từng niệm lành của chúng ta. Vậy nên đại chúng hãy nhớ, khi tụng kinh cầu siêu cho người mất, đừng tụng bằng nỗi sợ, bằng sự ép buộc, mà hãy tụng bằng lòng thương rộng lớn, bằng niềm tin vào nhân quả, bằng sự hiểu rằng từng câu kinh là từng giọt nước cam lồ tưới mát nghiệp duyên người quá cố. Tôi tin rằng nếu mỗi gia đình đều hiểu điều này thì không một người thân quá vãng nào còn phải đơn độc trong đêm tối của nghiệp lực. Đến đây, nếu đại chúng thấy lời Pháp có giá trị, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta còn gặp nhau trong nhiều thời Pháp sau nữa. Để cùng học, cùng hiểu, cùng tu, cùng hồi hướng cho những người thân đã đi xa nhưng chưa từng mất khỏi trái tim ta. Phần 5. Vì sao người thân mới mất cần được tụng kinh Địa Tạng trong 49 ngày? Đại chúng thân mến, khi bước vào điều thứ 5 này, tôi muốn chúng ta cùng nhau nhìn thẳng vào một sự thật mà kinh Địa Tạng đã dạy rất rõ. Nhưng người đời thường xem nhẹ hoặc không hiểu trọn vẹn, 49 ngày sau khi một người rời khỏi cõi đời là giai đoạn vô cùng quan trọng. Đây không phải là con số mang tính nghi thức hay phong tục, mà là tiến trình vận hành nghiệp lực thật sự của thần thức trên con đường tái sinh. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy rằng trong 49 ngày ấy, người mất liên tục trải qua sự biến chuyển của nghiệp, mỗi 7 ngày như một kỳ đánh giá, một lần xét duyên lành, dữ, sáng, tối, nhẹ, nặng. Và chính trong những thời điểm then chốt như vậy, công đức tụng kinh Địa Tạng của người thân trở thành ngọn đèn soi đường, thành chiếc cầu đưa họ qua những giai đoạn đầy bất định phía trước. Nhiều người nói với tôi rằng họ không hiểu sao người mới mất lại cần được tụng kinh đều đặn như vậy. Và tôi thường chia sẻ rằng khi một người vừa rời thân xác, họ giống như một người bị lạc giữa khu rừng mênh mông, chưa biết đường về, chưa biết mình đang ở đâu, chưa biết cảnh giới nào chờ phía trước. Nghiệp lực dẫn họ đi, nhưng tâm thức của họ lại rất mong manh, rất dễ bị mê hoặc, sợ hãi, hoặc bị những cảnh giới xấu kéo đi. Nếu trong lúc ấy, gia đình không tạo công đức hồi hướng, không tụng kinh, không làm điều thiện thay họ, thì thần thức ấy hoàn toàn phải tự đối diện với nghiệp mà không có ánh sáng nào soi rọi, giống như một lữ khách đi vào đêm tối mà không mang theo đèn. Nhưng nếu đại chúng tụng kinh Địa Tạng, mỗi lời kinh trở thành một cây đuốc sáng, soi rõ từng bước chân họ, giúp họ bớt sợ hãi, bớt lạc lối, và đặc biệt là khiến những cảnh giới thấp không thể dễ dàng kéo họ đi. Kinh Địa Tạng dạy rằng khi người thân tụng kinh chí thành trong 49 ngày, công đức ấy lớn đến độ có thể chuyển đổi cả con đường tái sinh của người mất. Nếu họ vốn nghiệp nặng, công đức tụng kinh giúp giảm nhẹ và mở lối thiện. Nếu họ nghiệp nhẹ, công đức tụng kinh giúp tăng thêm duyên lành để sinh vào cảnh giới tốt đẹp hơn nữa. Và nếu người ấy khi sống từng gieo nhiều thiện duyên, thì sự hộ trì của người thân lại càng như gió thuận, giúp họ đi nhanh, đi vững, đi sáng trên con đường sinh tử dài rộng. Tôi từng chứng kiến những gia đình khi người thân vừa mất, họ thương xót đến mức chỉ biết khóc than, tuyệt vọng, dựng lên trong nhà không khí nặng nề, khiến thần thức người mất càng thêm luyến chấp, càng bị trói buộc. Địa Tạng Bồ Tát đã dạy, tiếng khóc của người sống như sợi dây siết lấy tâm thức kẻ đã đi, khiến họ quyến luyến trần gian, không thể siêu thoát. Vì vậy, người có trí khi đối diện sự mất mát không đem nước mắt làm hành trang, mà đem kinh điển, đem trí tuệ, đem công đức để mở đường cho người đã khuất. Trong 49 ngày ấy, mỗi thời kinh của đại chúng là một vòng tay nâng đỡ, một chiếc thuyền đưa qua sông. Một lời nhắc rằng, dù họ đang ở cảnh giới nào, vẫn còn người thương họ, vẫn còn công đức đang được hồi hướng từng ngày để giúp họ bước qua bóng tối.
Và quan trọng hơn, 49 ngày không phải chỉ để giúp người đã đi, mà cũng là để người sống học cách buông bỏ, chuyển hóa phiền não và gieo thêm phước đức cho chính mình. Người nào biết tụng kinh Địa Tạng cho người mất bằng tâm trí thành, thì tâm họ cũng được nuôi dưỡng, nghiệp họ cũng được chuyển hóa, và trí tuệ của họ cũng sáng dần lên theo từng lời kinh. Đại chúng hãy nhớ, không có một ai có thể đi một mình trong sinh tử. Sự hộ niệm của người thân bằng công đức chân thật, bằng lời kinh thanh tịnh, chính là món quà lớn nhất, là tình thương cao quý nhất mà chúng ta có thể dành cho người đã rời khỏi thế gian. Nếu đại chúng thấy lời pháp này mang lại sự sáng tỏ và bình an, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để có thể tiếp tục đồng hành, học pháp và cùng nhau gieo thêm vô lượng thiện duyên cho cả người sống lẫn người đã khuất. Phần 6. Tâm của người sống ảnh hưởng trực tiếp đến sự siêu thoát của người mất. Đại chúng thân mến, khi bước sang điều thứ 6 này, chúng ta phải đối diện một sự thật mà Đức Địa Tạng Vương luôn nhấn mạnh trong kinh. Tâm của người sống có ảnh hưởng vô cùng lớn đến hành trình siêu thoát của người đã mất. Điều này không phải là mê tín, không phải là phong tục, mà là một nguyên tắc vận hành của tâm nghiệp, duyên. Bởi vì trong mối quan hệ giữa người sống và người mất, sợi dây tâm thức vẫn còn kết nối. Và năng lượng của tâm, dù là thiện hay bất thiện, đều có thể tác động trực tiếp lên thần thức đang mong manh, đang chuyển sinh, đang tìm phương hướng của người quá cố. Đại chúng cứ thử nghĩ xem, khi một người mất đi, họ đã rời thân xác nhưng chưa rời khỏi những tình cảm, những mối duyên, những ký ức với gia đình. Trong những ngày đầu, tâm thức họ còn rất nhạy, rất dễ bị lay động, giống như một ngọn lá mỏng manh trước gió. Nếu gia đình giữ tâm bình an, tụng kinh đều đặn, tạo công đức, giữ hòa khí, giữ chánh niệm, thì năng lượng an lành ấy như vòng tay nâng đỡ, như dòng nước mát chảy vào tâm thức người đã khuất, giúp họ cảm nhận được ánh sáng, cảm nhận được sự bình yên, và theo đó mà dễ dàng nương vào thiện duyên để đi lên. Nhưng nếu gia đình khóc lóc quá độ, la hét, tiếc nuối, sân hận, tranh chấp tài sản, oán trách lẫn nhau, thì những năng lượng bất thiện ấy không chỉ làm người sống đau hơn, mà còn như cơn gió ngược thổi vào người đã khuất, khiến họ nặng lòng, luyến ái, không thể rời bỏ trần gian, không thể nhẹ nhàng hướng về cõi sáng. Rất nhiều trường hợp tôi gặp, người mất đã có duyên lành để siêu sinh, nhưng do gia đình chìm đắm trong đau buồn quá mức, họ bị níu kéo lại, dừng lại giữa lộ trình chuyển sinh, như người sắp qua sông lại bị gọi quay đầu, khiến con đường vốn sáng dần trở nên mờ đi. Địa Tạng Vương Bồ Tát đã dạy rằng, tâm của người thân giống như gió thổi vào ngọn lửa của người đã mất, nếu là gió lành lửa sáng lên, nếu là gió xấu, lửa tắt dần. Cho nên, người có trí khi tiễn đưa người thân phải biết rằng nước mắt không làm họ siêu thoát, mà chỉ làm họ vướng bận, còn câu kinh, hơi thở chánh niệm, tâm từ, công đức tạo ra trong lúc ấy mới là món quà thật sự, là ánh sáng thật sự, là sự nâng đỡ thật sự. Khi chúng ta tụng kinh Địa Tạng trong trạng thái tâm thanh tịnh, thần thức, người mất sẽ cảm nhận được sự bình yên ấy, giống như nghe được tiếng gọi nhẹ nhàng từ xa, hãy đi về phía sáng, đừng sợ, đã có người dẫn đường. Ngược lại, nếu ta tụng kinh mà tâm đầy loạn tưởng, bất an, giận hờn, thì lời kinh dù vang lên nhưng năng lượng lại không đi vào được cảnh giới của người đã khuất. Bởi vậy, tôi luôn nhắc đại chúng rằng, tụng kinh cho người mất không chỉ là tụng bằng miệng, mà phải tụng bằng chính trái tim, bằng tâm từ, tâm thương, tâm hiểu. Một số vị đến hỏi tôi, thầy ơi, con tụng kinh rồi mà sao vẫn cảm thấy bất an? Tôi đều bảo họ rằng, tụng kinh là một phần, còn giữ tâm bình yên mới là phần quan trọng nhất. Tụng kinh mà tâm loạn thì công đức vẫn có, nhưng người nhận được không nhiều, còn tâm an mà chỉ lạy một lạy, niệm một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát cũng tạo ra năng lượng vô cùng lớn. Vì sao? Vì tâm là gốc của nghiệp, tâm là gốc của duyên, tâm là gốc của mọi sự chuyển hóa. Và chính tâm của người sống, khi hướng về người mất bằng lòng từ bi, sẽ giống như mặt trời chiếu vào giọt sương, làm tan đi sương mù lầm lẫn, giúp thần thức, người quá cố được nhẹ nhàng hơn, sáng hơn, vững vàng hơn. Đại chúng hãy nhớ, người sống chính là chiếc thuyền đưa người mất qua biển nghiệp. Thuyền có vững thì người đi mới vững, thuyền có sáng thì người đi mới thấy đường. Và chiếc thuyền ấy chính là tâm của chúng ta. Nếu đại chúng cảm nhận được ý nghĩa sâu sắc của lời pháp này, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày chúng ta có thể nuôi dưỡng tâm lành, gieo thêm ánh sáng và trở thành chỗ dựa cho cả người sống lẫn người đã khuất. Phần 7. Vì sao chỉ một niệm thiện nhỏ của người sống cũng có thể giúp người mất vượt qua cảnh giới tối tăm?
Đại chúng thân mến, khi bước vào điều thứ 7 này, tôi muốn đưa đại chúng đi thật sâu vào một chân lý vô cùng vi diệu mà Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát đã dạy. Chỉ một niệm thiện nhỏ, một ý nghĩ lành vừa khởi lên trong tâm của người sống cũng đã đủ tạo ra tác động lớn lao đến nghiệp duyên của người mất. Nghe qua tưởng như khó tin, nhưng đó lại là bản chất thật sự của tâm, là nguồn năng lượng có sức lan tỏa vượt qua cả hình tướng, thời gian và không gian. Trong kinh, Địa Tạng Vương nhiều lần nhắc rằng ngay cả những chúng sinh đang ở trong cảnh giới đen tối nhất, chỉ cần có một niệm thiện được gieo vào, dù giọt như mưa bụi, vẫn trở thành nguồn năng lượng mở lối, soi sáng, nâng họ lên khỏi những tầng khổ đau chật hẹp. Đại chúng thử nghĩ xem, một bóng đêm dày đặc chỉ cần một tia sáng nhỏ là đã khác, một căn phòng tối chỉ cần một ngọn đèn bé là đã không còn mù mịt. Cũng vậy, thần thức của người mất khi chìm trong nghiệp lực, nếu được người thân khởi một niệm thiện để hồi hướng, thì ngay lập tức niệm ấy trở thành ánh sáng thấm vào cảnh giới họ đang trải qua. Niệm thiện càng chân thật, ánh sáng càng mạnh. Niệm thiện càng xuất phát từ lòng thương, ánh sáng càng dễ đi đến họ. Và niệm thiện càng được duy trì liên tục, ánh sáng ấy trở thành con đường dẫn người mất đi ra khỏi những vùng tối của nghiệp báo. Tôi từng chứng kiến nhiều người đã rơi vào cảnh khổ sâu nặng trong cõi vô hình, nhưng nhờ một lời phát nguyện đơn giản của người thân còn sống mà họ được chuyển hóa. Có người chỉ cần con cháu khởi tâm ăn chay một ngày, có người chỉ cần người nhà phát nguyện không sát sinh trong lễ giỗ. Có người chỉ cần một lời sám hối chân thành, một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát niệm lên trong sự xúc động thật sự, thì ngay lập tức thần thức của người quá cố được tiếp thêm một dòng sáng, như người đang chìm trong nước mà có người đưa tay xuống kéo lên. Sự cứu độ đôi khi không đến từ điều lớn lao, mà đến từ lòng chân thật. Điều nhỏ làm bằng trái tim sẽ lớn như trời, điều lớn làm bằng hời hợt sẽ nhỏ như cát bụi. Nhiều đại chúng hỏi tôi rằng, một niệm thiện nhỏ thì có ích gì? Một người đã mắc nghiệp nặng, tan thân hoại mạng, thì một niệm của người sống giúp được bao nhiêu? Tôi đáp rằng nghiệp lực dù mạnh, nhưng tâm thiện có sức đổi hướng. Nghiệp giống như nước chảy, tâm thiện giống như bờ ngăn. Nếu nước lớn mà bờ mỏng, nước sẽ vẫn tràn, nhưng nếu liên tục đắp thêm bờ, dù từng chút một, rồi sẽ thành đê lớn. Niệm thiện của người sống chính là từng nắm đất đắp lên bờ nghiệp cho người mất. Có thể hôm nay thấy chưa rõ kết quả, nhưng từng niệm một, từng lời kinh một, từng hạnh lành một sẽ tích lại, gom lại, nâng lại, cứu lại. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng, dù là những chúng sinh đang chịu quả báo nặng trong các địa ngục vẫn có thể được cứu, miễn là còn một niệm thiện từ người sống hướng đến. Điều đó cho chúng ta thấy rằng, lòng từ bi có sức mạnh vượt cả ác nghiệp. Ánh sáng của niệm thiện có khả năng xuyên qua những mê lầm sâu nhất. Và sự hồi hướng từ một trái tim chân thật có thể mở một con đường mới cho người thân dù họ đã đi vào bóng tối. Đại chúng hãy nhớ, điều quyết định không phải kích thước của hành động mà là chất lượng của tâm. Một niệm thiện khi ta khởi lên với sự chân thành, với ý muốn giúp người mất thoát khổ, lập tức lan vào cõi vô hình, giống như tiếng chuông vang trong đêm, dù nhỏ, vẫn làm rung động cả bầu trời yên lặng. Một niệm thiện ấy có khi còn mạnh hơn ngàn lễ Phật, vạn hình thức, vì tâm mới là điều chạm vào nghiệp, hình thức chỉ là vỏ ngoài. Cho nên tôi muốn nhắn gửi đại chúng rằng, đừng bao giờ nghĩ mình bất lực trước sự ra đi của người thân. Đừng nghĩ rằng mình không đủ khả năng giúp họ. Chỉ cần đại chúng khởi một niệm thiện thật sự, một niệm thương thật sự, một niệm từ bi thật sự, cũng đã là đang đưa tay cứu người mất từ cõi xa xăm trở về gần ánh sáng. Nếu đại chúng thấy lời pháp này mở cho mình thêm hiểu biết và niềm tin, tôi xin mời đại chúng đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta còn tiếp tục nương tựa nhau, học pháp cùng nhau và dùng những niệm thiện đẹp nhất để giúp cả người sống lẫn người đã khuất. Phần 8. Hồi hướng công đức là chìa khóa mở đường cho người mất. Đại chúng thân mến, bước sang điều thứ 8, tôi muốn cùng đại chúng hiểu rõ sức mạnh kỳ diệu của sự hồi hướng công đức. Khi chúng ta tụng kinh Địa Tạng, bố thí, làm các việc lành, tất cả những hành động ấy đều mang năng lượng thiện lành. Nhưng nếu chỉ giữ riêng cho bản thân, chỉ tích lũy cho cá nhân mình, thì sức mạnh ấy vẫn hữu hạn. Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy rằng khi chúng ta hồi hướng công đức cho người mất, thì công đức ấy được nhân lên gấp bội. Mở ra một con đường sáng, dẫn thần thức họ ra khỏi bóng tối, thoát khỏi những ràng buộc của nghiệp và hướng về cảnh giới an lành. Hồi hướng không phải là niệm miệng cho xong, mà là niệm từ trái tim. Khi đại chúng tụng kinh, hãy nghĩ rằng mỗi lời kinh là từng hạt ánh sáng, từng giọt cam lồ tưới lên tâm thức người thân.
Hãy nghĩ rằng mọi hạnh thiện, mọi niệm lành, mọi lời cầu nguyện đều đang đi vào thần thức họ, giúp họ vững vàng nhẹ nhõm và cảm nhận được tình thương từ cõi sống. Khi công đức được hồi hướng một cách chân thành, thần thức của người mất như bước ra khỏi rừng rậm. Từ từ thấy ánh sáng, nghe tiếng mưa rơi đều nhịp, cảm nhận được cánh tay vô hình dẫn đường và từng bước tiến lên những cảnh giới lành, chuẩn bị cho tái sinh tốt đẹp. Nhiều người thắc mắc rằng, thầy ơi, làm sao biết công đức hồi hướng có đến được người mất không? Tôi đáp rằng, nếu tâm chúng ta chân thật, nếu công đức được tạo ra với ý định cứu người mất thì chắc chắn đã đến. Không phải bằng mắt, không phải bằng tai, không phải bằng cảm giác vật lý, mà bằng năng lượng tâm linh, người mất cảm nhận được ngay. Như ánh sáng xuyên qua màn đêm, dù họ không nhìn thấy chúng ta, nhưng ánh sáng ấy vẫn chiếu thẳng vào tâm họ, làm tan sương mù, làm lối đi sáng rõ. Trong Kinh Địa Tạng, Bồ Tát nhiều lần nhấn mạnh, người sống biết hồi hướng công đức cho người mất sẽ nhẹ nghiệp, an tịnh và con đường tái sinh của họ được vững chắc hơn. Ngay cả một công đức nhỏ, một lời niệm ngắn, nếu được hồi hướng, cũng tạo ra lực hỗ trợ mạnh mẽ, giúp họ tránh những cạm bẫy của các cảnh giới xấu, tránh những nghiệp lực chưa chín mùi và tiến tới sự giải thoát. Đại chúng hãy hiểu rằng, hồi hướng công đức không chỉ cứu người mất mà còn cứu chính chúng ta. Khi chúng ta gieo hạt thiện cho người khác, chính là gieo hạt thiện trong tâm mình sáng lên, lòng mình rộng mở, nghiệp của mình nhẹ đi. Và khi đại chúng biết cách hồi hướng đúng, thì từng lời kinh tụng, từng hành động bố thí, từng tâm từ đều trở thành cây cầu nối giữa hai thế giới, giữa người sống và người mất, giữa trần gian và cảnh giới an lành. Nếu đại chúng cảm nhận được sự vi diệu của hồi hướng công đức, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục học Pháp. Cùng nhau gieo hạt thiện, tạo dòng sáng dẫn dắt người mất và đồng thời nâng cao phước báo, trí tuệ cho chính mình. Phần 9. Tầm quan trọng của việc giữ niệm và tụng kinh liên tục cho người mất. Đại chúng thân mến, khi bước sang điều thứ 9, chúng ta cần hiểu rằng sự liên tục trong niệm và tụng kinh có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với thần thức người đã khuất. Không chỉ một lần, không chỉ một ngày, mà liên tục nhiều thời gian, nhiều ngày, nhiều tuần là cách chúng ta duy trì dòng năng lượng thiện lành để người mất được vững vàng, không bị chao đảo trong cảnh giới trung gian. Kinh Địa Tạng dạy rằng thần thức vừa rời khỏi thân xác còn lơ lửng, chưa định hình, chưa rõ phương hướng. Nếu chúng ta tụng kinh một lần rồi bỏ, thì ánh sáng chỉ lóe lên một lần, không đủ mạnh để dẫn dắt họ. Nhưng nếu chúng ta tụng kinh đều đặn, kết hợp niệm Phật, hồi hướng công đức, tâm từ bi không gián đoạn, thì dòng sáng ấy trở thành con đường, trở thành chiếc cầu, đưa họ đi qua những nơi tối tăm, tránh các chướng ngại của nghiệp lực và đi đến cõi lành. Liên tục tụng kinh không phải chỉ là hình thức, mà là sự duy trì tâm từ, sự kiên định trong tâm thiện. Khi chúng ta giữ niệm, mỗi niệm là một nhịp sóng năng lượng lan tỏa, liên tục bổ sung, đẩy lùi bóng tối, làm cho thần thức người mất không bị hoang mang, không bị lạc lối và cảm nhận được sự an ủi, sự dìu dắt từ cõi sống. Tôi đã chứng kiến nhiều gia đình khi giữ việc tụng kinh liên tục trong 49 ngày, người mất dần an tịnh, ban ngày và ban đêm đều có sự bình yên, không còn hiện tượng quấy nhiễu hay bám níu trần gian. Ngược lại, những gia đình bỏ dở hoặc chỉ tụng vài lần rồi thôi, thì thần thức người mất vẫn loạn, vẫn bám trần, vẫn lạc trong cảnh trung gian, không tìm được ánh sáng dẫn lối. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng, sự kiên trì của người sống chính là sức mạnh vô hình cứu giúp người mất vượt qua các cảnh giới khó khăn. Mỗi lời kinh, mỗi niệm Phật, mỗi tâm từ bi liên tục là từng bước nâng họ khỏi vực tối, từng bước mở ra cánh cửa để họ thấy ánh sáng. Đây chính là lý do vì sao chúng ta không thể xem thường việc tụng kinh từng ngày, từng thời, từng niệm, vì chỉ cần dừng dòng năng lượng sẽ ngừng, ánh sáng sẽ mờ và thần thức của người mất sẽ bị cô lập trong bóng tối của nghiệp lực. Đại chúng thân mến, niệm và tụng kinh liên tục cũng chính là cách chúng ta huấn luyện tâm mình. Trong lúc chăm lo người mất, bản thân người sống cũng được trau dồi sự kiên nhẫn, lòng từ bi và trí tuệ trong việc hiểu rõ nhân quả. Duy trì niệm và tụng kinh là hành động hợp nhất cả việc cứu độ người khác và tu tập bản thân. Khi đại chúng giữ niệm không gián đoạn, thần thức người mất được nâng đỡ, công đức được nhân lên và tâm của chúng ta cũng sáng tỏ hơn, vững vàng hơn, biết cách buông bỏ và thăng hoa. Nếu đại chúng thấy giá trị và sự cần thiết của việc giữ niệm liên tục, tôi xin mời đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau duy trì niệm, tụng kinh
và gieo ánh sáng dẫn dắt người mất về nơi an lành, đồng thời gieo phước lành cho chính mình. Phần 10. Kết, ánh sáng dẫn đường cho người mất và hành trình của tâm từ bi. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi qua 9 điều cốt yếu mà Địa Tạng Vương Bồ Tát dạy về cách tụng kinh Địa Tạng cho người thân đã mất. Và giờ đây, tôi muốn cùng đại chúng nhìn thấy bức tranh toàn cảnh, người mất không đơn độc, thần thức họ luôn cảm nhận được dòng năng lượng từ tâm từ bi của người sống. Và chính chúng ta, những người còn lại, chính là cầu nối, là ngọn đèn soi đường, là tay nâng họ ra khỏi bóng tối. Để họ đi đến cõi lành, đến nơi thanh tịnh, nơi không còn đau khổ, nơi nghiệp lực được chuyển hóa. Và nơi hạt giống thiện lành được gieo trồng, mỗi lời kinh, mỗi niệm thiện, mỗi sự hồi hướng công đức mà chúng ta làm đều không bị mất đi, mà lan tỏa vượt cả thời gian, không gian, đưa ánh sáng vào tâm thức của người mất, làm cho họ nhẹ nhàng, an tịnh và nhận ra con đường mà họ cần đi. Tôi nhắc lại, không có niệm thiện nào là nhỏ, không có lời kinh nào là vô ích và không có tâm từ nào là lạc mất. Một ánh sáng dù bé, một nhịp cầu dù mong manh, khi được duy trì bằng sự chân thành, kiên định và trí tuệ, cũng đủ nâng người mất khỏi bóng tối, cũng đủ soi đường cho họ bước vào cảnh giới lành, cũng đủ giúp họ giải thoát khỏi những chướng ngại của nghiệp lực. Khi đại chúng hiểu điều này, tụng kinh Địa Tạng không còn là nghi thức hình thức mà trở thành hành động cứu độ, trở thành sự thể hiện cao quý của tình thương, của trí tuệ và của sự giác ngộ. Nhưng đồng thời, đại chúng cũng nhận ra rằng chính chúng ta, người sống được nuôi dưỡng tâm từ, tăng trưởng trí tuệ và nhẹ đi nghiệp lực qua từng niệm thiện, từng lời kinh, từng công đức hồi hướng. Người sống và người mất không tách rời, họ đồng hành với nhau qua từng nhịp niệm, qua từng lời kinh, qua từng sự chân thành. Và khi tâm chúng ta chân thành, sáng, kiên định, thì không chỉ người mất được an lạc mà chính chúng ta cũng bước trên con đường giác ngộ. Học cách buông bỏ, học cách yêu thương không ràng buộc, học cách gieo hạt thiện để gặt quả lành trong đời này và đời sau. Vậy nên đại chúng thân mến, nếu từ hôm nay đại chúng biết cách tụng kinh Địa Tạng đúng, biết hồi hướng công đức, biết duy trì niệm thiện liên tục, biết giữ tâm thanh tịnh và từ bi, thì không còn nghi ngờ gì nữa. Người mất sẽ được dẫn dắt qua những bóng tối, đi về nơi thanh tịnh, còn chúng ta sẽ được huấn luyện để trở thành những người giác ngộ. Những hạt giống thiện lành, những ngọn đèn soi đường. Đây chính là chân lý mà Địa Tạng Vương Bồ Tát muốn chúng ta thấu hiểu và thực hành. Nếu đại chúng thực sự muốn đồng hành cùng tôi trong hành trình gieo niệm thiện, cứu độ người mất và nâng cao phước báu, trí tuệ cho chính mình, tôi mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngày hôm nay, để không bỏ lỡ những bài pháp quý báu, để từng ngày cùng nhau gieo ánh sáng dẫn đường cho những người đã khuất và cùng nhau bước trên con đường giác ngộ, bình an và an lạc vĩnh hằng.